muôn ý thơ, thêu ngàn hoa duyệt bao ước mơ. Nghe nhịp tim dồn vang chứa chan khi đời anh có nàng. Ngàn vì sao đang vương trong mắt em, tâm hồn anh càng say đắm thêm. Ôi tình yêu mà ta đã trao cho lòng anh sao đậm. Yêu anh đi nhé người tình ơi, hỡi em yêu em của anh. Yêu anh đi nhé tình ai chi, mình sẽ cho nhau những cuồng gì. Hãy đến gần, hỡi em yêu em của anh. Hãy đến gần, mãi bên nhau không rời xa. Muôn ý thơ thêu ngàn hoa duyệt bao ước mơ. Nghe nhịp tim dồn vang chứa chan khi đời anh có nàng. Ngàn vì sao đang vương trong mắt em, tâm hồn anh càng say đắm thêm. Ôi tình yêu mà ta đã trao cho lòng anh sao đậm. Yêu anh đi nhé người tình ơi, mình sẽ trao nhau những cuồng si. Hãy đến gần, hỡi em yêu em của anh. Hãy đến gần, mãi bên nhau không rời xa. Yêu anh đi nhé người tình ơi, hỡi em yêu em của anh. Yêu anh đi nhé tình ai chi, sẽ cho nhau những cuồng si. Hãy đến gần, hỡi em yêu em của anh. Hãy đến gần, mãi bên nhau không rời xa. Muôn ý thơ thêu ngàn hoa duyệt bao ước mơ. Nghe nhịp tim dồn vang chứa chan khi đời anh có nàng. Ngàn vì sao đang vương trong mắt em, tâm hồn anh càng say đắm thêm. Ôi tình yêu mà ta đã trao cho lòng anh sao đậm. Yêu anh đi nhé đừng ngại chi, mình sẽ trao nhau những cuồng si. Hãy đến gần, hỡi em yêu em của anh. Hãy đến gần, mãi bên nhau không rời xa. Tình yêu lên ngôi
trời sẽ kết đôi niềm vui mới thắm thiết trong bóng trời nở. Chúa đã cho chúng ta
không phải vì lý do sao được mà con. Tụi em đây là những lợi, không chỉ vì yêu nó cho mình giỏi. Những người biết ca tụi nhân Chúa với những lời xa ra cũng hiện gần lại Chúa. Xin thương xót chúng con, nguyện cho cả hai chúng con đều sống khang an tới tuổi già. Đó là lời Chúa. Thank you.
Nếu các con tuân giữ của mình của Thầy, các con sẽ ở lại trong tình yêu của Thầy. Cũng như Thầy đã hiểu của mình của cha Thầy, nên Thầy ở lại trong tình yêu của Ngài. Thầy đã nói với các con điều đó để niềm vui của Thầy ở trong các con và niềm vui của các con được trọn vẹn. Đây là ơn mình của Thầy. Các con hãy yêu mến nhau như Thầy đã yêu mến các con. Đó là lời Thank you.
Xin Chúa phù với anh chị em chúng con đang nghỉ trong những chi dòng sống là và mọi người đặc biệt các bậc tổ tiên ông bà cha mẹ và các bạn chúng con đã biết rằng tâm tình thương của Chúa xin đến đây được chào tất cả tôn nhan Chúa chúng con này xin Chúa thương xót tất cả chúng con cho chúng con được làm một sự sống đời đời cùng với Đức Chúa Trời Con Nhi Nam Em Chúa Thánh Du Xe bạn trong năm trước trinh nữ các tông đồ và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại và cùng với các ngài chúng con được các lời dạy tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa và đã tiến tới bàn thờ Chúa để than chịu việc mình và máu thánh Chúa luôn được kết hợp trong tình yêu chung nhau. Lạy Cha chí thánh, Cha đã tạo dựng con người giống hình ảnh Cha cho họ có lan có sự. Xác định tâm hồn thì biết chu toàn trách nhiệm của mình nơi trần gian. Lạy Chúa để mặc cải chương trình yêu thương của Chúa, Chúa đã muốn dùng tình yêu giữa vợ chồng và hiện tại giao ước Chúa đã đấu thương ghi kết với yêu Chúa để cái ý nghĩa của bí tích được thực hiện đầy đủ thì mầu nhiệm kết hôn giữa Đức Kitô và Hội Thánh được tỏ bày trong đời sống hôn nhân của các tín hữu. Chúng con này xin Chúa đấu thương giơ tay lên các tôi tớ chúng ta là Anthologian và chị Cecilia Bạch Tuyết và tôn đồ sống tâm hồn họ sức mạnh của thánh thần. Lạy Chúa cùng nhau chung sống với Đức Dược Tự Thành và khi bày tỏ cho nhau nhớ kỹ sự nghiêm trị của Chúa, anh chị trở nên chỉ còn tâm đầu. Lạy Chúa xin cùng nhau anh chị biết làm việc để nuôi sống gia đình anh chị ngày dựng, biết giáo dục con cái theo tinh thần phúc âm, hầu chuẩn bị cho chúng được nhận vào gia đình của Chúa trên trời. Xin Chúa đổ tương ban tràn đầy phúc lành trên người tỷ Chúa đây là Cecilia Bạch Tuyết để khi Chúa tội nghiệp một lần vợ và là mẹ nàng biết dùng tình yêu trong sạch và sự ấm gia đình biết sống duyên dáng bình thiện mà làm mẹ cha con. Lạy Chúa xin cũng dùng phúc lành bởi trời mà chăm sóc tôi ở Chúa đây là Anthologian để anh biết Chúa còn cả sứ mệnh nhiệm vụ người chồng chuẩn bị và người cha trần mệnh. Lạy Cha chí thánh, xin cho hai người đã kết hôn trước mặt Cha đang ao ước tiến đến làm việc của Cha ngày kia được thân qua những việc thiên mất chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Bình an của Chúa ở cùng anh chị em. Con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời. Xin cho nàng như mây trên ngàn, như suối nồng nàn, có thương yêu nâng đỡ ủi an, sắt son hiền ngoan. Dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời. Xin cho chàng như mây huy hoàng, như sóng ngập tràn, bước hiên ngang trên lối trần gian, sống vui trọn đời. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu. Mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho con này muốn cho những người đã kết hợp với nhau bằng kỹ thuật cung hô biết luôn gắn bó với nhau. Xin cho nàng
Đem tin
yêu vào đời. Gió xuân đang ươm hương tình ta, giấc mơ nên thơ như tuổi hoa. Bước với Chúa đi vào đời, trong cơn mơ trời đất mới thắp sáng mãi niềm tin yêu xua đi đời cô liêng. Đưa nhau vào tình yêu đời vui xin chớ quên có nhau. Sự thương trên lối chia nỗi đau, xin chung kiên tình yêu ta trao nhau không phải u.
và sinh sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm. Rồi con mời mấy chú lên đây rồi. Mấy chú cái ngủ rồi cũng chỉ là chú cầm ở đây sao? Anh cam đoan trần gian chỉ mình em đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dù cho nên suy cho cùng thì em không mong gì hơn. Không mơ duyên sang giàu chỉ mong yêu nhau dài lâu. Em cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Ta nắm tay nhau về cùng xây đắp bao mộng mơ. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh đâu. Trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai. Anh cam đoan trần gian chỉ mình em đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Cho nên suy cho cùng thì em không mong gì hơn. Không mơ duyên sang giàu chỉ mong yêu nhau dài lâu. Em cam đoan chân gian chỉ mình anh đây mà thôi. Ta nắm tay nhau về cùng xây đắp bao mộng mơ. Ta nắm tay nhau về cùng xây đắp bao mộng mơ. Tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hẹn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lá cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên danh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, đúng rồi, em cầm tay anh đón năm
năm nay duyên lành đến rồi thì không gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con, muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đưa. Sẽ cưới em bỏ thời gian cánh xa đợi chờ, đường sang nhà vang tiếng pháo vui theo kiểu hoa có đôi phù rể, còn trong đời bạn bè dám tên và ngoài ra đã xa biển rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời, đường chim trời đây đó bốn phương đầu non đứa bên vùng suối, nhớ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó mùa đông thì chưa xa, tình dân muôn ngàn không lo gì thời gian, mùa thu sẽ chết mùa đông rồi qua mau, xuân này ta sẽ có nhau nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sắc già hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi. Trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Thank you.
thư tình anh. Anh sẽ gom mây kết tình lâu đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miện san, khai lễ đăng quan vũ trụ trong cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chắc không có trên trần gian. Em cháu Bạch Tuyết chúng tôi sắp từng giả gia đình mình để lên
tòa. Xin chúc cho cô dâu chú rể hôm nay. Cháu ra đầy nhà.
sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Một giấc mơ thần tiên, tình kết duyên đẹp đôi. Cha mẹ đời bên đến rất vui mừng, cùng chúc cho hai họ vững bền. Cho ngày vui mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng lên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng ha hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu,
ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính á năm mà này đó cưới luôn cho thằng à Sáu. Anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mằng xuôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúng chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau
như câu với chầu. Và xin vâng, dạ bây giờ để tiếp nối chương trình cho tôi mời anh Phương mở đi thôi. Yeah.
trăm ngày vui của đôi tân hôn, chúng tôi xin cầu chúc đôi bạn trẻ được suốt đời vui vẻ. Là phút vui đôi bạn niềm, chúng tôi xin góp ít lời vui riêng. Cầu chúc cho đôi bạn hiền, mai đây vui sướng suốt đời vui thêm. Cầu xin cho lứa đôi này tay nắm tay nhau mà vượt qua muôn bước mừng, cùng nhau xây đắp thiên đàng ngay trên mặt trần gian. Giờ chúng tôi chung nguyện cầu, xin cho đôi lứa sống đời bên nhau, hạnh phúc luôn tươi đẹp màu, xuân nay xuân nữa suốt ngàn xuân sau. Mọi người hiện diện trong ngày thành hôn của đôi bạn trẻ, chúng ta cùng nâng ly cầu chúc cho đôi bạn trẻ trọn đời hạnh phúc, yêu nhau khăng khít đến ngày đầu bạc răng long. Là phút vui đôi bạn hiền, chúng tôi xin góp ít lời vui riêng. Cầu chúc cho đôi bạn hiền, mai đây vui sướng suốt đời vui thêm. Nguyện ơn trên sáng soi về, minh chứng cho đôi lòng vừa trao nhau ước về. Ngày mai diêu bước trên đường, vẫn một lòng yêu thương. Giờ chúng tôi ghi lời rằng, thương yêu nhau đến tóc bạc răng long. Đời có đôi khi muộn phiền, nhưng thêm nguy khó mới nồng thêm
say đắm cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió. Dài đêm trôi